ơi nhở người nha. Gì mày không lại mặc quần đôn chê đâu. Xuống mượn bọn Hiếu B ấy chả có à? Chứ trường anh có mấy bọn Hiếu B hay mặc. Giờ em mới mặc đéo mặc quần được quần gì. Mày to đéo. Hả? Là cô đôn chê à? Thằng Hiếu bảo ở đâu? Hiếu bảo Hiếu bảo Sơn Dương này có chỗ nào bán đồ đôn chê để lắm à? Thằng Hiếu bảo chỗ Sơn Dương có chỗ nào bán đồ đôn chê để lắm à? Ôi Thủy Lâm. Hiếu ấy. Thề cái đợt đấy nhá. Trinh Hiếu. Ba mấy thằng Dương cùng với thằng đéo động đôn chê mỗi mình em đéo mặc. Tùng Đại đôn chê. Đúng rồi. Anh bắt buộc phải mặc quần đấy. Đéo mặc quần kia. 15 các bạn ạ. Mặc là quần kia nó không phải mua đôn chê. Sao đây? Tùng Béo đang trên nước vui. À Tùng Béo ơi. Các bạn có nhìn thấy mình không? Tùng Đại mặc quần còn đít vào to nhìn hay vãi đấy. Nó đéo rộng hơn được, rộng hơn thì mẹ ống lại to vãi lùn ra. Giống như anh thì vẽ áo bên dưới thì vừa tay đéo vừa tay to không? Đấy. Lại phải chọn áo tay to hơn thì lại dài hơn lại phải sửa địt mẹ. Rất là hãm lồn. May mặc theo yêu cầu. Mặc quần vải nó nhanh. Tùng Đại kiểu đéo thì mặc quần vải. Đến quần bò của tao mặc còn rách như là quần gì quần vải. Nhưng quần vải nó kiểu nó to nhỏ từng chỗ được ấy. Nhưng mà nó địt mẹ mặc cái yếu đẹp. Không đẹp, cho anh nói lại đấy. Quần vải đẹp mà. Nhưng mặc to quá sợ mặc sớm. Ấy, quần vải có những thằng nhỏ nhỏ thôi. Mặc người nó dáng cao lên hơn. Nhưng mà to một quần vải nó ra gì? Đây các bạn ạ. Cứ phải đôn chê anh nhỉ? Ê đôn chê. Tao đéo mua được quần áo Tùng bọn tao mà gầy đi xem. Chấm hết cuộc đời. Anh nói như cái biểu ấy. Mẹ mày nói như mày tao nói. Hôm nọ em nói với anh Tú là có thằng mặc đôn chê đẹp mà cái thằng Cường ấy. Đâu rồi? Thì Phương Anh ấy nó mặc đôn chê là đẹp à? Không, nó mặc đồ không phải đôn chê, nó mặc quần Nó mà không phải đồ quần bó côn. bye tất cả mọi người nha, bye bye. Nó với thằng Tú. Mày đi vào ngõ này. Với thằng Bảo vậy thôi, clip này dài nha, chào bye bye. Hẹn mọi người mọi người nha. Nói nhiều Nó bọn đường Bảo. to ấy. Bye bye. Chỉ cổng chào đi thẳng lên ấy. Đi thẳng không dễ đâu hết mà. Hello chào các bạn, lại là mình đây. Hello xin mọi người nha, chúng ta chào đến thăm mình. Đi thẳng là đi thẳng hướng lên nhá. Nó mà đi lên trên đỉnh dốc lại đi thẳng xuống dưới đấy. Đi thẳng là đi thẳng hướng lên trên. Đi thẳng hướng lên trên đi ra nhá. Cứ nhìn thấy hướng nào đi lên đồi này lên. Cứ đi lên đồi ấy. Đi lên đồi ấy, kiểu mày đi lên một cái nhà cái chỗ hỏng bên trong ấy, xong mày rẽ phải nhá, cái đường đất bé tí. Đúng rồi. Để ý vào. Mấy ông ấy toàn chơi đồ tiền triệu thôi. Toàn đi phải hết, Nó phải có hết. đủ đất mà. Toàn đo là ke người các kiểu. Toàn đi hàng xịn em ạ. Đi cái áo xó chan đi công nhận hàng chốt vãi đi. Áo gì? Áo bà cỏ. Áo còng tay, nguyên là áo còng tay. Còn Tú, cái ăn chơi phải lùn này. Dốc nào? Bên sau vụ Đi tình này. đường thẳng cái đường dưới hiểu không? À không, đấy rẽ lên trên. Rẽ lên trên, đường bên phải. Rẽ lên trên ấy. Không biết các bạn. Mày gọi lại. Mày cứ hỏi họ là đường lên nhà ông Giá ấy. Đi đường hỏi họ là đường lên ở lên Bây giờ kết thúc lại anh em. Giá ấy. Bye bye.